Tiếng Anh khi bạn đi du lịch ngắm cảnh. What time does the tour start? Chuyến tham quan bắt đầu lúc mấy giờ? What time does the tour start? What time does the tour start? What time does the tour start? Can I take pictures here? Tôi có thể chụp ảnh ở đây được không? Can I take pictures here? Can I take pictures here? Can I take pictures here? Is this the entrance to the Great Garden of Floya? Đây có phải là lối vào đại vườn của Floya không? Is this the entrance to the Great Garden of Floya? Is this the entrance to the Great Garden of Floya? Is this the entrance to the Great Garden of Floya? Do you have a map of the area? Bạn có bản đồ khu vực này không? Do you have a map of the area? Do you have a map of the area? Do you have a map of the area? Wow, this view is amazing. Chao ơi, cảnh quan này thật tuyệt vời. Wow, this view is amazing. Wow, this view is amazing. Wow, this view is amazing. Could you recommend any other sites nearby? Bạn có thể giới thiệu thêm những địa điểm tham quan nào khác ở gần đây không? Could you recommend any other sites nearby? Could you recommend any other sites nearby? Could you recommend any other sites nearby? I can't wait to explore more. Tôi nóng lòng muốn khám phá thêm. I can't wait to explore more. I can't wait to explore more. I can't wait to explore more. I lost my group. Can you help me find them? Tôi bị lạc nhóm của tôi rồi. Bạn có thể giúp tôi tìm họ được không? I lost my group. Can you help me find them? I lost my group. Can you help me find them? I lost my group. Can you help me find them? Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.